đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Tối ngày 1 tháng 8, trên diễn đàn Đu Băng có một bài viết gây sốc khi tiết lộ thông tin cho hay, trong nhóm nạn nhân bị Ngô Diệt Phàm làm hại có 2 bé gái dưới 14 tuổi và 9 cô gái khác ở độ tuổi vị thành niên, trong đó có trẻ 14 tuổi bị hiếp dâm và sau đó bắt phá thai. Đây là một thông tin gây chấn động dù rằng chưa có bất cứ cơ quan công an nào đứng ra xác nhận. Nếu như đây là sự thật, Ngô Diệt Phàm có thể khép vào tội ấu dâm. Bài viết này còn cung cấp thêm thông tin cho hay, một người quản lý đình đám thuộc giới giải trí cũng bị liên đới vì vụ việc này. Trong khi đó, trang Weibo kênh phim và truyền hình mới của Trung Quốc xác nhận rằng, có một nạn nhân mới chỉ 13 tuổi liên quan đến cả ma túy và hiếp dâm tập thể. Theo nguồn tin này, tại cơ quan điều tra, Ngô Diệt Phàm liên tục gào khóc, đây là lần đầu tôi phạm tội, để mong mỏi được bỏ qua cho vụ việc. Phía dưới bài viết này, netizen sốc nặng, cái gì cơ, 2 bé gái ư, không dám tin vào những gì vừa đọc được, không thể tin nổi, xử tử hình hắn ta đi. Được biết, phía cảnh sát đã khôi phục lại toàn bộ hồ sơ điện tử, bao gồm cả bản ghi trò chuyện uy trác của phía Ngô Diệt Phàm và các nạn nhân, từ đó lộ ra chuyện dụ dỗ trẻ vị thành niên, bao gồm cả video đưa họ về khách sạn. Bởi vì những điều này không chỉ xảy ra ở nhà Ngô Diệt Phàm, mà còn ở trong khách sạn. Trong một diễn biến khác, netizen phát hiện ra Đô Mỹ Trúc ấn like một bài viết có nội dung nạn nhân của Ngô Diệt Phàm chưa đủ 14 tuổi, bố mẹ hiện đã báo án lên cơ quan công an. Bài viết cho hay, nếu như không có Đô Mỹ Trúc đứng ra bóc phốt Ngô Diệt Phàm, các nạn nhân sẽ không thể có can đảm đứng ra tố cáo. Mãi cho đến khi tên tuổi, danh tiếng của Ngô Diệt Phàm bị ảnh hưởng, các nạn nhân mới dám bước ra ánh sáng. Điều đáng chú ý chính là ngay sau khi thông báo chính thức từ phía cảnh sát về việc tạm giam Ngô Diệt Phàm nổ ra, Weibo chính thức của cơ quan chống ma túy của Trung Quốc đã trở thành tâm điểm khi chia sẻ lại bài đăng của cảnh sát Bắc Kinh. Hành động này khiến nhiều người tin rằng, không chỉ vướng vào tội danh hiếp dâm trẻ vị thành niên, Ngô Diệt Phàm còn liên quan tới ma túy. Liên quan tới câu chuyện này, trên mạng xã hội lan truyền ảnh chụp màn hình một bài báo về việc Ngô Diệt Phàm rất có thể liên quan tới chuỗi cung ứng ma túy kiểu mới. Trước đó ngày 18 tháng 7, một bài viết về ma túy có tên là thuốc vân lời đang được mua bán dễ dàng trên mạng. Thuốc vân lời này là một loại ức chế thần kinh, có tác dụng an thần cực mạnh. Thế nhưng việc sản xuất và kinh doanh loại thuốc này chưa được kiểm soát chặt chẽ. Một công dụng khác của loại thuốc này chính là phạm tội tình dục khi trở thành một kiểu ma túy mới. Ngay sau khi nghi vấn này tràn lan trên mạng xã hội, kênh thông tin CCTV đã có một bài viết ngắn giới thiệu về loại thuốc đáng sợ này trên Weibo để cảnh tỉnh khán giả. Theo thông tin từ báo chí xứ Trung, loại thuốc vân lời, thuốc cám dỗ, đã xâm nhập vào đời sống giới trẻ được vài năm trở lại đây, ngụy trang bằng cái mác thực phẩm. Không chỉ vậy, loại thuốc này còn không màu, không mùi, rất dễ được trà trộn vào rượu hoặc đồ uống. Các loại ma túy với những cái tên như thuốc vân lời, nước ngoan ngoãn, thuốc cám dỗ ở này có thể làm cho người dùng cảm thấy hưng phấn khi dùng ở liều lượng thấp, trong khi liều lượng cao có thể tạo ra tác dụng an thần mạnh, khiến người bệnh buồn ngủ, hôn mê, nghiện, kích dục, thậm chí tử vong. Nếu sử dụng chung với rượu, tác dụng của chúng còn trở nên nguy hiểm hơn. Bài báo này còn chia sẻ thêm, những vụ việc liên tiếp trong thời gian qua là đầu mối giúp cảnh sát tìm ra nguồn gốc của loại ma túy này, và vụ việc của Ngô Diệt Phàm là cơ hội để bóc trần về loại ma túy này. Hiện tại, thông tin về các nạn nhân chỉ mới được chia sẻ trên mạng xã hội và chưa có bất cứ cơ quan chức năng nào đứng ra xác nhận. Công chúng đang cực kỳ phẫn nộ và chờ đợi cảnh sát sớm đưa ra thông cáo báo chí sớm để làm rõ vụ việc. Ngoài ra, lần đầu tiên trong lịch sử, Weibo đã thẳng tay xóa 108 siêu thoại, giải tán 789 nhóm tra, cấm ngôn và đóng vĩnh viễn 990 tài khoản do ảnh hưởng từ vụ hiếp dâm trẻ vị thành niên của Ngô Diệt Phàm. Không những vậy, trang Weibo cá nhân với hơn 50 triệu người follow của Ngô Diệt Phàm cũng bị bay màu. Ngày 31 tháng 7, cảnh sát Bắc Kinh thông báo tạm giam giữ hình sự Ngô Diệt Phàm vì tội tình nghi cưỡng dâm. Tối ngày 1 tháng 8, cộng đồng mạng không tài nào tìm kiếm được tài khoản mạng xã hội Weibo của anh. Sáng ngày 2 tháng 8, liên quan đến việc toàn bộ tài khoản của Ngô Diệt Phàm bị bay màu trở thành từ khóa tìm kiếm hot nhất, ngoài Weibo, TikTok, Baidu, Tencent Video, CCTV Video, Đu Băng đều biến mất. Bên cạnh đó, ứng dụng âm nhạc QQ, Netes đã gỡ bỏ tất cả ca khúc của Ngô Diệt Phàm. Thông tin này đang gây sốc với người hâm mộ xứ Trung. Trong lịch sử showbiz, chưa từng có một nghệ sĩ nào bị xóa sổ các tài khoản một cách quyết liệt nhường này. Ngay cả với Trịnh Sản, nữ diễn viên hứng chịu đủ mồi, gạch đá vì bê bối thuê người để thuê, vẫn giữ được tài khoản cá nhân và tài khoản phục vụ công việc. Biện pháp mạnh tay này cho thấy Ngô Diệt Phàm đã bị chặn đường trở lại showbiz, sự nghiệp đánh dấu chấm hết từ đây.
Chỉ trong vòng 2 tuần ngắn ngủi, Ngô Diệt Phàm từ ngôi sao hạng A, dớt đài, trở thành tội đồ của làng giải trí. Đô Mỹ Trúc cùng dàn hot girl hùng hậu lên tới hơn 20 người đứng ra tung bằng chứng tố cáo nam ca sĩ lừa tình, dụ dỗ trẻ chị thành niên, tuyển phi, cùng nhiều chiêu trò khác. Không dừng lại ở đó, nam ca sĩ còn vướng tiếp vào bê bối sử dụng ma túy, hiếp dâm tập thể, môi giới mại dâm. Mọi thứ diễn ra quá chóng vánh và bất ngờ đến mức không tưởng. Từng là ngôi sao được săn đón nhất nhì showbiz Hoa ngữ, giờ đây, Ngô Diệt Phàm mất trắng cả sự nghiệp. Tuy nhiên, điều đáng nói, tốc độ quay xe của showbiz xứ Trung cũng chóng mặt không hề kém. Tất cả quay lưng, bỏ mặt Ngô Diệt Phàm vì bê bối quá sức khủng khiếp. Đây có lẽ cũng chính là ngôi sao bị từ showbiz, bạn bè, đồng nghiệp quay lưng nhanh nhất trong lịch sử showbiz sau khi vướng bê bối. Dàn đồng nghiệp trong giới, rất nhiều người bị vạ lây, nhận vô số chỉ trích vì có những động thái ủng hộ nam ca sĩ trong quá khứ. Năm 2016, Ngô Diệt Phàm vướng scandal với hot girl Tiểu GNA, các nghệ sĩ như Mã Vi Vi, nhà sản xuất Kim MC nổi tiếng, Tô Mang, tổng biên tập Harper's Bazaar và Lục Lục, biên kịch đã lên tiếng bênh vực. Mã Vi Vi cũng chẳng kém cạnh khi cô cho rằng không có phúc lợi nào bằng việc fan được ngủ với idol. Câu nói của nữ MC gây sốc cộng đồng mạng lúc bấy giờ. Được biết đây không phải lần đầu Mã Vi Vi đắc tội với cư dân mạng. Cụ thể, đầu tháng 7 năm 2021, trong chương trình Thiên Thiên Hướng Thượng, với vai trò là khách mời, Mã Vi Vi đã rao giảng về bạo lực mạng trên sóng truyền hình. Trong khi, chính Mã Vi Vi là người từng tham gia tấn công bạo lực mạng với Tiêu Chiến, yêu cầu sau phim Trần Tình Lệnh quỳ gối xin lỗi vì fan cuồng đồng loạt báo cáo và đánh sập 2 diễn đàn lưu trữ fanfic, chuyện hư cấu do fan viết, là Ao Ba cùng Lobster. Trong khi đó, Tiêu Chiến luôn xem Mã Vi Vi như một tiền bối đáng kính, người chị đáng tin trong nghề. Cụ thể, trong cuộc phỏng vấn sâu Tôi Muốn Trò Chuyện Cùng Thế Giới, Mã Vi Vi từng hỏi Tiêu Chiến, cậu có coi chị là bạn không? Và nam diễn viên không ngần ngại trả lời là có. Thế nhưng, ngay sau sự cố 227 diễn ra, Mã Vi Vi lập tức trở mặt và là người nổi tiếng đầu tiên ba tờ Tiêu Chiến phải quỳ gối xin lỗi, quỳ gối xuống mà xin fan đừng J-pop, quỳ gối xuống mà xin cộng đồng mạng đừng đào sâu. Trong khi, cuộc bạo lực mạng quy mô lớn này, người tổn thương nhất chính là Tiêu Chiến. Bản thân anh chàng còn chưa kịp làm gì thì đã bị tấn công đến mức phải biến mất một khoảng thời gian dài. Nhiều người còn cho rằng Mã Vi Vi không xứng đáng là người nổi tiếng với những suy nghĩ lệch lạc và những hành động mang tính công kích như vậy. Một số khác kêu gọi cơ quan chức năng cấm mọi hoạt động của nữ MC trong showbiz. Tối ngày 1 tháng 8, Mã Vi Vi đã viết một tâm thư dài xin lỗi về sai lầm trong quá khứ. Cuối cùng, cô tuyên bố xin rút khỏi làng giải trí. Scandal gây chấn động của Ngô Diệt Phàm không chỉ dừng lại ở việc hủy hoại sự nghiệp mà mới đây, nam diễn viên còn vướng vào vòng lao lý với hàng loạt các cáo buộc liên quan đến việc hiếp dâm, cưỡng gian trẻ vị thành niên và sử dụng chất cấm. Chỉ sau ngắn ngủi chưa đầy 1 tháng, Ngô Diệt Phàm từ một đỉnh lưu, nổi tiếng nhất nhì làng giải trí Hoa ngữ đi tới bước thân bại danh liệt, thậm chí có khả năng lớn phải ngồi tù. Có làm có chịu, dường như lúc này, rất ít ai có thể thương cảm cho Ngô Diệt Phàm nếu như những cáo buộc của nam diễn viên đúng là sự thật. Tuy nhiên, netizen lại không khỏi cảm thấy oan ức, tiếc nuối cho nữ diễn viên Dương Tử và bộ phim Thanh Châm Hành vốn dĩ đang chờ ngày lên sóng. Cụ thể, ngay đầu tháng 7 này, Ngô Diệt Phàm và Dương Tử còn đang tất bật quảng bá cho bộ phim Thanh Châm Hành. Tác phẩm cổ trang được đầu tư công phu dự kiến sẽ ra mắt khán giả vào khoảng cuối tháng 7, đầu tháng 8 năm nay, nhưng bởi vì những ồn ào của Ngô Diệt Phàm mà bất ngờ phải hoãn lại. Tuy nhiên, scandal của Ngô Diệt Phàm chẳng những không hạ nhiệt mà còn ngày một nghiêm trọng hơn khi dính dáng đến cả pháp luật. Giờ đây, khi Ngô Diệt Phàm đã bị bắt tạm giam, hy vọng bộ phim được lên sóng lại càng là điều không tưởng. Được biết, ngay sau khi Ngô Diệt Phàm bị bắt, đoàn phim Thanh Châm Hành đã lập tức xóa bỏ ẩn những bài đăng, hình ảnh liên quan đến nam diễn viên trên Weibo của phim. Đây được xem là hành động nhằm giũ sạch quan hệ, không có ý định thỏa hiệp hay bao che cho nam diễn viên. Chính vì thế, đoàn phim không bị netizen tấn công, chỉ trích vì dính dáng đến Ngô Diệt Phàm sau vụ việc. Tuy nhiên, dẫu làm cách nào đi chăng nữa, thì có một sự thật không thể thay đổi, Ngô Diệt Phàm chính là nam chính của Thanh Châm Hành. Thế nên, nếu nam diễn viên thật sự liên quan đến các tội trạng kể trên thì bộ phim chắc chắn sẽ mãi mãi không thể công chiếu. Điều này có ảnh hưởng trực tiếp đến đoàn phim Thanh Châm Hành, nữ chính Dương Tử và các diễn viên của bộ phim. Gần như khi nhắc đến chuyện nợ tiền lương, netizen chẳng tìm ra lối thoát nào cho đoàn phim Thanh Châm Hành cả. Chỉ có một cách duy nhất để nhân viên sản xuất lấy được tiền, đó là kiện Ngô Diệt Phàm để đòi tiền bồi thường vì làm dự án không thể phát sóng. Bên cạnh đó, khán giả cũng lo lắng cho tình hình của Dương Tử.
Nhiều người đặt ra câu hỏi rằng có phải Dương Tử cũng chịu trung cảnh còn bị nợ tiền lương không? Bởi vậy, ngay sau khi có tin xấu từ Ngô Diệt Phàm, từ khóa đau lòng Dương Tử cũng nhanh chóng leo lên hot search. Dẫu không làm gì nên tội nhưng năm nay, cô đã phải bỏ phí mất một bộ phim vì chọn sai bạn diễn. Mặt khác, nhiều người dự đoán rằng ekip Thanh Trâm Hành cũng sẽ không thể ngồi yên nếu như bộ phim thực sự bị cấm chiếu. Cụ thể, đoàn phim có thể kiện Ngô Diệt Phàm vì những tổn thất mà nam diễn viên mang lại. Tương tự cách đây không lâu, ekip Người Tình Phỉ Thúy đã kiện Trịnh Sản khi phim không thể ra mắt vì scandal của nữ diễn viên. Được biết Thanh Trầm Hành là dự án cổ trang khủng, đầu tư rất công phu nên chắc chắn chi phí bồi thường hợp đồng sẽ không hề nhỏ. Tuy nhiên cho đến hiện tại, Dương Tử vẫn tỏ ra rất bình tĩnh, không hề nhắc gì đến chuyện của bạn diễn. Đoàn phim Thanh Trâm Hành cũng chỉ xóa những bài đăng liên quan đến Ngô Diệt Phàm, chưa có hành động kiện nam diễn viên ra tòa. Tháng 4 vừa qua, đoạn trailer chính thức của Dư Sinh xin chỉ giáo nhiều hơn, Dư Sinh đã làm mưa làm gió trên khắp các mạng xã hội, khiến người hâm mộ tin rằng ngày phát sóng của bộ phim đã cận kề. Ấy thế mà, bẵng đi 3 tháng, lịch chiếu của bom tấn có sự góp mặt của Tiêu Chiến và Dương Tử vẫn được giữ kín, để bù đắp cho sự chờ đợi của khán giả. Mới đây, nhà sản xuất của Dư Sinh đã tung ra hậu trường đóng máy của bộ phim. Đáng chú ý nhất trong đoạn nhá hàng đóng máy của Dư Sinh là cảnh Tiêu Chiến lau vội nước mắt khi kết thúc hành trình đóng vai bác sĩ Cố Ngụy, khẳng định những cố gắng của anh trong suốt thời gian tham gia bộ phim. Bên cạnh đó là những khoảnh khắc chụp hình kỷ niệm của dàn diễn viên với nhà sản xuất của bộ phim. Dù hé lộ đoạn trailer mới, lịch phát sóng chính thức của Dư Sinh xin chỉ giáo nhiều hơn vẫn chưa được tiết lộ. Mới đây, fan Dư Sinh xin chỉ giáo nhiều hơn, đổ bộ Weibo của đài truyền hình Hồ Nam để lại nhiều bình luận tiêu cực. Nguyên nhân vì tin đồn Dư Sinh sẽ lên sóng vào 8 trên Hồ Nam. Tuy nhiên, Giữ Quân Ca của Thành Nghị sẽ được chọn thế sóng. Điều này khiến một bộ phận fan không thể giữ được bình tĩnh. Sự việc nghiêm trọng đến mức phòng làm việc của Tiêu Chiến phải lên tiếng đính chính rằng ngay cả phía nam diễn viên cũng không biết Dư Sinh sẽ lên sóng vào lúc nào. Tin đồn về lịch chiếu là chưa có cơ sở. Đoàn làm việc cũng nhắc nhở cộng đồng fan giữ bình tĩnh, đồng thời lên án một bộ phận cư dân mạng kích động, xúc phạm nghệ sĩ. Dưới đây là nội dung thông báo đăng tải trên Weibo. Gần đây, có nhiều tin tức không rõ thật giả về phim Dư Sinh xin chỉ giáo nhiều hơn, dẫn đến thảo luận và tranh cãi cho mọi người. Hy vọng những ai quan tâm đến Tiêu Chiến sẽ không nhầm lẫn vì điều này. Một phòng làm việc cũng nóng lòng mong mỏi Dư Sinh xin chỉ giáo nhiều hơn được sớm ngày gặp gỡ mọi người. Tuy nhiên cho đến nay, phòng làm việc vẫn chưa nhận được thông tin nào về việc phát sóng phim. Xin mọi người đừng nhẹ dạ cả tin vào cái gọi là tin tức ngoài luồng của chủ Dư trên mạng. Tất cả hãy lấy nguồn tin chính thức làm chuẩn. 2. Việc phát sóng một bộ phim dài tập có liên quan đến những yếu tố và cân nhắc từ nhiều khâu, nhiều phương diện. Là một diễn viên, trong quá khứ và tương lai anh ấy đều sẽ tập trung đóng phim thật tốt, có trách nhiệm với những bộ phim và tác phẩm của chính mình. Chúng tôi kêu gọi các khán giả yêu mến Tiêu Chiến hãy tiếp tục tập trung vào những bộ phim và bản thân vai diễn, bình tĩnh suy nghĩ, không bị các yếu tố bên ngoài quấy dày dẫn chiến và châm ngòi khiêu khích. 3. Chúng tôi cũng phát hiện, hôm nay có một bộ phận cư dân mạng đã mượn tình hình dư luận rối ren để công kích nghệ sĩ, dẫn chiến khán giả. Hy vọng mọi người không bị những kẻ cố ý kích động lợi dụng. Chúng tôi đã cung cấp những chứng cứ tương ứng cho phía luật sư, đồng thời bảo lưu quyền truy cứu trách nhiệm pháp lý của đối phương. Trước thông tin này, cư dân mạng phần đông đứng về phía Tiêu Chiến, cho rằng nam diễn viên đã có cách ứng xử đúng đắn. Nhiều người cũng tỏ ra đồng cảm với fan Dư Sinh, vì phim đã bị nằm kho gần 2 năm, không tránh được việc người hâm mộ quá nóng lòng. Chưa kể hàng loạt động thái quảng bá vừa qua của Hồ Nam, khiến công chúng mừng hụt.